Nếu ai đó mang đến trước mặt bạn một đĩa sâu rán vàng rồi nói rằng món này còn giàu protein, còn bổ hơn cả thịt bò thì bạn có tin không? Với rất nhiều người, sâu hay côn trùng gắn với hình ảnh của những thứ đáng sợ, mất vệ sinh hoặc chỉ dành cho những chương trình thử thách ở trên truyền hình. Thế nhưng điều thú vị là trong mắt các nhà khoa học, những sinh vật bé xíu ấy lại đang được đánh giá là một trong những nguồn thực phẩm triển vọng nhất của thế kỷ 21. Không phải ngẫu nhiên mà trong khoảng hơn chục năm trở lại đây, hàng trăm công trình nghiên cứu từ Liên Hợp Quốc, Tổ chức Nông lương Thế giới, các trường đại học châu Âu và nhiều viện nghiên cứu trên toàn cầu đều tập trung vào một chủ đề. Côn trùng có thể giúp nuôi sống hàng tỷ con người trong tương lai hay không? Và câu trả lời ngày càng nghiêng về phía có. Hiện nay có khoảng hơn 2 tỷ người trên thế giới thường xuyên ăn côn trùng như một phần trong chế độ ăn hàng ngày. Hơn 2.000 loài côn trùng đã được ghi nhận là có thể chén được. Điều đó có nghĩa là nếu bạn nghĩ ăn sâu là chuyện kỳ lạ thì thực ra bạn mới đang thuộc về một nhóm mà chưa hiểu hết ý nghĩa và cái độ bổ của sâu trên toàn cầu. Điều khiến các nhà khoa học bất ngờ không chỉ là sâu có thể ăn được mà còn bởi giá trị dinh dưỡng của chúng. Có những loài sâu khi sấy khô chứa lượng protein cao hơn cả thịt bò khô. Nhiều loài còn giàu sắt hơn cả rau bina, chứa nhiều kẽm, canxi, vitamin nhóm B và các axit amin thiết yếu mà cơ thể con người rất cần. Vậy tại sao một sinh vật nhỏ bé lại bổ đến như vậy? Và vì sao hàng chục quốc gia trên thế giới đã xem sâu và côn trùng là đặc sản từ hàng nghìn năm trước, trong đó có Việt Nam? Vì sao sâu lại giàu protein đến vậy? Nói một cách đơn giản, sâu gần như là một cỗ máy sinh học được tạo ra để lớn thật nhanh. Chỉ trong vài tuần, một con sâu đã phải ăn liên tục để tích lũy năng lượng trước khi hóa nhộng rồi biến thành bướm hoặc bướm đêm. Vì vậy, phần lớn cơ thể của chúng được cấu tạo từ các mô giàu protein và chất béo dự trữ. Nếu so sánh với thịt bò thì câu chuyện sẽ dễ hình dung hơn, bởi vì ai cũng nghĩ rằng ăn thịt bò rất bổ và rất tốt. Một con bò nặng khoảng 5 tạ phải mất khoảng 2 đến 3 năm mới đạt trọng lượng xuất chuồng. Trong suốt thời gian đó, nó phải tiêu tốn hàng tấn cỏ, ngô, đậu tương, hàng chục nghìn lít nước. Còn một con sâu chỉ cần vài tuần đã trưởng thành. Toàn bộ cơ thể của nó gần như là một khối dinh dưỡng cô đặc, không có bộ xương đồ sộ, không có những phần cơ thể nặng nề như động vật có vú. Đó là lý do khi đem sấy khô, phần nước bị loại bỏ. Những gì còn lại chủ yếu là protein, chất béo và khoáng chất. Vì thế, hàm lượng protein trên cùng một đơn vị trọng lượng trở nên cực kỳ cao. Một nghiên cứu trên tạp chí Future Foods hồi cuối năm 2024 đã phân tích sâu Mopan, một đặc sản nổi tiếng ở miền Nam châu Phi. Kết quả cho thấy bột sâu khô này chứa tới 73 gram protein trên mỗi 100 gram, trong khi thịt bò khô là vào khoảng 59 gram protein trên mỗi 100 gram. Con số này khiến nhiều người giật mình và từ đó mới xuất hiện những tiêu đề ví dụ như là sâu giàu protein hơn thịt bò. Tuy nhiên cần phải hiểu cho đúng, đây là phép so sánh giữa hai sản phẩm đã sấy khô và chắc chắn đã phải sấy khô. Nếu so với thịt bò tươi thì không đúng, bởi vì sâu thì chứa rất là nhiều nước ở trong cơ thể của mình. Nói cách khác, nói sâu giàu protein trong thịt bò thì phải quy về đó là hàm lượng protein sau khi mà người ta đã sấy khô con sâu đó. Điều thú vị là sâu Mopan không phải là trường hợp duy nhất. Dế, châu chấu, sâu bột, nhộng tằm và nhiều loài côn trùng ăn được khác đều có hàm lượng protein rất cao. Có loài đạt hơn 60%, thậm chí gần 70% khối lượng khô là protein. Đây là con số mà rất ít thực phẩm tự nhiên có thể đạt được. Thực ra, nếu nhìn rộng ra tự nhiên thì điều này cũng không quá khó hiểu. Bởi vì sâu vốn rất bổ béo. Hãy tưởng tượng một con chim non, một con cá hay một con gà con. Khi mới sinh chúng đều phát triển nhanh nhờ nguồn thức ăn giàu protein này. Chúng ăn sâu và chúng cũng ăn côn trùng. Đấy là một ví dụ rõ ràng nhất cho độ bổ của sâu và côn trùng. Tất nhiên điều đó không đồng nghĩa với việc ăn sâu sẽ chữa được bệnh hay là thay thế hoàn toàn các thực phẩm khác. Các nhà khoa học cũng nhấn mạnh rằng sâu và côn trùng chỉ nên được xem là một nguồn thực phẩm bổ sung nằm trong chế độ ăn cân bằng. Nhưng rõ ràng xét về mật độ dinh dưỡng trên mỗi gram thực phẩm, chúng thực sự rất ấn tượng. Thế nhưng, nếu chỉ vì bổ thì thế giới đã không dành nhiều sự quan tâm đến côn trùng như vậy. Điều khiến các chính phủ, các nước, các tổ chức quốc tế và cả các tập đoàn thực phẩm chú ý nằm ở một bài toán lớn hơn nhiều. Làm sao nuôi sống gần 10 tỷ người trong tương lai mà không làm trái đất bị kiệt sức? Tại sao trái đất bị kiệt sức? Bởi vì hiện nay, chăn nuôi gia súc là một trong những ngành tiêu tốn tài nguyên nhất trên thế giới. Một con bò cần rất nhiều đồng cỏ, cần rất nhiều nước và rất nhiều thức ăn. Theo nhiều nghiên cứu quốc tế, để sản xuất 1 cân thịt bò có thể cần tới khoảng 15.000 lít nước nếu tính toàn bộ lượng nước dùng để trồng thức ăn, chăm sóc vật nuôi và chế biến. Bò cũng là động vật nhai lại nên thải ra lượng khí metan đáng kể, một loại khí nhà kính có khả năng giữ nhiệt mạnh hơn khí CO2 trong ngắn hạn. Trong khi đó,
côn trùng lại đi theo hướng ngược lại. Chúng cần rất ít diện tích để nuôi, sinh trưởng cực kỳ nhanh, chuyển hóa thức ăn thành cơ thể hiệu quả hơn. Một trang trại nuôi dế hoặc sâu có thể được xây dựng theo mô hình nhiều tầng ở trong nhà, không cần đồng cỏ rộng hàng trăm hecta. Chúng cũng tiêu thụ nước ít hơn đáng kể và có lượng phát thải khí nhà kính thấp hơn rất nhiều so với nuôi bò. Đặc biệt, một xu hướng đang phát triển đó là không bán nguyên con côn trùng mà là xay thành bột protein. Loại bột này sẽ được trộn vào bánh mì, mì sợi, thanh năng lượng, ngũ cốc buổi sáng, bánh quy hay là đồ uống dinh dưỡng. Người tiêu dùng gần như không nhìn thấy con sâu hay con dế nào cả, nhưng vẫn nhận được lượng protein và khoáng chất đáng kể, và không nhìn thấy thì không sợ. Điều thú vị là trong khi nhiều người phương Tây vẫn còn đang tập làm quen với thực phẩm từ côn trùng, thì ở nhiều nơi trên thế giới, việc ăn sâu hay côn trùng đã là câu chuyện có từ hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm trước. Có những quốc gia coi chúng như món ăn đường phố, có nơi xem là đặc sản chỉ xuất hiện trong những dịp quan trọng, thậm chí còn có món được bán với giá đắt không kém gì hải sản cao cấp. Vậy đó là những nước nào? Nếu phải chọn một quốc gia nổi tiếng nhất về những món ăn từ côn trùng, rất nhiều người sẽ nghĩ đến Thái Lan. Đối với khách du lịch, đây thường được coi là một thử thách. Nhiều người ban đầu chỉ dám mua một con dế để chụp ảnh rồi cắn thử, nhưng sau vài miếng thì không ít người quay lại mua thêm bởi vì nó thực sự rất là ngon. Dế rán có hương vị giống vỏ tôm rang giòn, còn sâu tre lại béo và bùi, gần giống lạc rang hoặc hạt điều. Người Thái ăn côn trùng đương nhiên không phải vì thiếu thức ăn, họ xem đây là một món ăn vặt truyền thống, giống như người Việt ta ăn lạc rang hiện nay. Và ngành côn trùng của Thái Lan đã phát triển rất mạnh với hàng chục nghìn trang trại nuôi dế, phục vụ cả thị trường trong nước lẫn xuất khẩu. Nếu Thái Lan nổi tiếng với côn trùng rán thì Mexico lại sở hữu lịch sử ăn côn trùng kéo dài hàng nghìn năm, từ thời của các nền văn minh Aztec hay là Maya. Một trong những món ăn nổi tiếng nhất đó là châu chấu rang với tỏi, muối, nước cốt chanh và ớt. Người Mexico thường ăn chúng như món nhắm hoặc rắc lên bánh taco để tăng độ giòn. Hãy đến với Nhật Bản. Khi nhắc đến ẩm thực Nhật Bản, người ta thường nghĩ ngay đến các món hải sản. Thế nhưng ở các vùng núi của Nhật, đặc biệt các tỉnh như là Nagano, Gifu hay là Yamagata, côn trùng từng là nguồn thực phẩm rất quan trọng. Bởi vì những khu vực này nằm sâu ở trong núi, mùa đông kéo dài, trước đây rất khó đánh bắt hải sản và cũng không thuận lợi để chăn nuôi gia súc. Người dân buộc phải tận dụng mọi nguồn thực phẩm có sẵn trong tự nhiên. Món ăn nổi tiếng nhất đấy là châu chấu được nấu cùng với nước tương, đường và rượu cho đến khi thấm đều gia vị. Món này có màu nâu bóng, vị mặn ngọt và thường ăn với cơm trắng. Ngoài ra còn có ấu trùng ong. Người Nhật thường xào hoặc là nấu cùng với nước tương. Nhộng tằm cũng là một món ăn phổ biến ở một số nơi. Ngày nay, nhiều công ty Nhật còn sản xuất bánh quy, mì, cà phê và thanh năng lượng có bổ sung bột dế nhằm đáp ứng xu hướng thực phẩm giàu protein. Ở Hàn Quốc thì nếu từng xem phim Hàn Quốc có thể bạn đã thấy những cái xe bán côn trùng ở trên đường phố. Thực chất đó chính là nhộng tằm được luộc hoặc hấp cùng gia vị. Điều khiến nhiều người nhớ mãi không phải là hương vị mà là mùi thơm rất là đặc trưng. Có người mô tả mùi của nó giống mùi hạt dẻ rang, nhưng cũng có người cảm thấy khá nồng. Chính vì vậy, đây là món ăn khá là kén khách. Ở Trung Quốc thì Trung Quốc có nền ẩm thực vô cùng đa dạng nên việc ăn côn trùng cũng không phải là điều xa lạ. Ở nhiều tỉnh phía Bắc và phía Đông, ve sầu non được xem là món ăn rất được yêu thích vào mùa hè. Sau khi bắt về, chúng được rán giòn hoặc rang với gia vị. Người ăn nhận xét là phần bên trong mềm, béo, khá giống với thịt cua. Ngoài ve sầu còn có nhộng tằm, ong non, sâu tre cùng nhiều loại côn trùng khác. Một số nơi còn bán ở chợ đêm giống như những món nhậu rất được ưa chuộng. Quay trở lại với sâu Monpan. Ở Zimbabwe, Botswana, Namibia, Zambia và Nam Phi, tức là đều các quốc gia châu Phi, đây không chỉ là món ăn lạ mà là nguồn thực phẩm rất quen thuộc vào mùa mưa. Sau khi sâu đạt kích thước lớn nhất khi hóa nhộng, người dân sẽ thu hoạch hàng loạt. Bỏ ruột, sâu được luộc với nước muối rồi đem phơi nắng để bảo quản nhiều tháng. Khi ăn, người ta có thể nướng than, hầm cà chua, xào hành hoặc nấu với các loại rau. Với nhiều gia đình ở miền Nam châu Phi, sâu Monpan giống như cá khô hay là thịt khô ở Việt Nam, vừa dễ bảo quản và vừa giàu dinh dưỡng. Thậm chí tại một số quốc gia, ngành khai thác và buôn bán cái con sâu này mang lại doanh thu hàng chục triệu đô mỗi năm, tạo việc làm cho hàng nghìn hộ dân ở vùng nông thôn. Và đến đây hãy quay trở lại với Việt Nam. Ở Việt Nam thì cái truyền thống này cũng có từ lâu rồi. Ngày bé rất là hay bắt bọ xít, hay bắt cào cào châu chấu để nghịch. Còn có những cái con thì cũng ăn được thật. Ở đồng bằng sông Cửu Long, đuông dừa là món đặc sản nổi tiếng. Có người thích rán bơ, có người nướng, thậm chí ăn sống cùng với nước mắm. Dù gây nhiều tranh cãi, đây vẫn là món mà nhiều du khách nước ngoài muốn thử khi đến Việt Nam. Ở miền Bắc, nhộng tằm rang lá chanh là món quen thuộc của nhiều gia đình. Nhộng béo, thơm và giàu protein nên thường xuất hiện trong bữa cơm hoặc quán nhậu. Mình ăn cái này thì hay bị dị ứng. Các tỉnh miền núi phía Bắc còn có châu chấu rang, ong non, nhộng ong rừng, sâu tre, bọ xít. Tây Nguyên cũng có nhiều món ăn từ côn trùng theo tập quán của đồng bào các dân tộc.
Điều đó cho thấy văn hóa ăn côn trùng không hề xa lạ với người Việt Nam. Chỉ là theo thời gian, khi nguồn thực phẩm ngày càng phong phú, nhiều món dần trở thành đặc sản địa phương thay vì xuất hiện thường xuyên trong bữa ăn hàng ngày hoặc trong cháo nghịch của trẻ con. Vậy là nhìn vào bản đồ thế giới, có thể thấy từ châu Á, châu Phi đến châu Mỹ, rất nhiều nền văn hóa đã coi sâu vào côn trùng là thực phẩm bình thường từ hàng trăm, thậm chí hàng nghìn năm. Và đúng là khi sấy khô thì có một số loại bổ hơn thịt bò thật, mang nhiều giá trị protein hơn thịt bò thật. Cảm ơn, bạn đã thử những cái món nào trong tất cả những món kể trên hay chưa? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Cảm ơn vì quan tâm theo dõi câu chuyện này. Hãy nhấn nút đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất.